Đố mọi người vì sao cái đường sắt này được gọi là đường sắt tử thần. Nhưng mà vì sao những cái cách xây dựng cái điêu khắc á, nó lại không giống Angkor Wat. Mà vì sao lại sử dụng đá tổ ong mà không dùng sa thạch. Mọi người có thể nhìn thấy có những cái bộ xương từ thời tiền sử. Có một bức tượng ở ngay trung tâm của ngôi đền. Mình sẽ cùng nhau đi thẳng về phía đó. Cô kia có Kuma Thông. Cái gì cũng mà không? Cái cô mặt có Kuma Thông rồi. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Hôm nay thì Khoai đang ở một tỉnh rất đặc biệt của Thái Lan. Tỉnh đó có tên là Kanyaburi hay còn gọi là Kanchanaburi theo tiếng Việt của mình. Sau lưng Khoai là Thùy với lại Su. Chúng ta đang cùng nhau chuẩn bị lên chiếc xe. Xe này là Khoai mướn ở Bangkok và Khoai chạy lên đây lận. Chỗ này cách Bangkok đâu đó 2 tiếng mấy 3 tiếng đi xe. Và Khoai đang ở trong một cái nhà giống như nhà sàn mọi người sau lưng Khoai. Rồi. Cạnh một con sông đẹp lắm. Và ngày hôm nay mình sẽ cùng nhau đi tham quan trước những cái địa điểm du lịch ở xung quanh đây. Sau một chiều về Khoai sẽ ra bờ sông, Khoai giới thiệu cái bờ sông với lại giới thiệu cái căn nhà cũng như cái khu vườn ở đây. Cái vườn này đã lắm mọi người. Cây cối hả, trái tùm. Nguyên cây đu đủ quá trời trái kia luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cùng nhau lên xe và thẳng tiến tới địa điểm tham quan đầu tiên. Chỗ Khoai ở là một cái nhà nằm giữa, xung quanh là cây cối tùm như khu rừng á, rồi bên cạnh là một con sông. Và đây chính là một hành trình dọc theo dòng sông. Tất nhiên là không phải dòng sông này rồi mọi người. Dòng sông đó tên là Khoai Noi. Và nơi đó chúng ta sẽ có thể tìm hiểu thêm về vùng đất Kanchanaburi, một cái tỉnh nằm ở phía tây của Thái Lan. Mời mọi người đi với Khoai nha. Xung quanh đây thì cũng không có quá nhiều nhà cửa đâu, nhưng mà cái khung cảnh đồng quê với lại xanh mướt này làm cho Khoai cảm giác rất là dễ chịu. Và địa điểm đầu tiên mà ngày hôm nay chúng ta tham quan chính là một cái khu di tích lịch sử có tên là Mương Sìn. Nơi đây không chỉ là một di tích lịch sử bình thường mọi người, mà nó có thể gọi là một cái nơi mà lưu giữ cái dấu vết của cái vùng đất này từ cái thời tiền sử cho tới cái thời văn hóa của cái vùng đất này bị ảnh hưởng bởi người Khmer. Khu di tích lịch sử này cũng không quá nhiều khách tham quan mọi người. Hay là đóng cửa? Thôi đừng đóng cửa mà lâu lâu mình mới qua đây mà. Wow. Cái chỗ mà soát vé này, mình có thể nhìn thấy được một cái bờ tường thành rất là dài bao quanh cái khu này và làm bằng đá ong. Sao đi khám? 173 chiếc xe là đậu 50, còn mọi người là 120 vé. Khá khủng khắp. Vé và mọi người có đưa cho mình 3 cuốn sổ, chắc là về thông tin về cái khu vực lịch sử này. Dạ, khá khủng khắp. Ở phía trước cái chỗ cổng của chú bảo vệ với chỗ bán vé là mọi người sẽ thấy có một cái tường bao dày và trải dài từ phía bên kia qua phía bên đây luôn. Đây chính là cái lớp tường thành đầu tiên của cái khu di tích lịch sử này. Tường dày lắm mọi người. Tôi nghĩ là nó cũng phải cả chục mét đó. Và ở trong đây mọi thứ cũng rất là hoang sơ. Hầu như là cũng không có xây dựng gì đâu. Chủ yếu là chỉ bảo tồn hay là phục dựng những cái kiến trúc hiện có thôi. Khoai nghĩ là chắc cái chỗ đậu xe cũng xa rồi. Nhìn lại không thấy. Su ơi, chờ anh đi với, anh không thấy chỗ đậu xe. Ở ngay chỗ trung tâm kia chính là cái khu di tích mà hồi nữa mình sẽ tới. Mà sao người ta để cái chỗ đậu xe đâu xa dữ ta? Chạy xe một vòng xung quanh cái ngôi đền này, đâu đó cỡ 2-3 phút thôi mọi người, là chúng ta sẽ tới được cái chỗ đậu xe. Ngày hôm nay thì chỗ đậu xe cũng không có quá nhiều khách du lịch, chỉ có trước đó một chiếc xe đang đậu thôi à. Có một chiếc ở đây và chiếc của chúng ta là chiếc thứ hai. Khi mà bước xuống xe mọi người sẽ nhìn thấy, nghe thấy mọi thứ rất là yên tĩnh luôn. Khoai có thể nghe được cái tiếng quét sân của cô đằng kia, tiếng mấy con chim đang hót. Mình sẽ cùng nhau đi bộ vô trong cái khu trung tâm của cái khu di tích lịch sử này. Mọi người rất là hay nhầm lẫn gọi cái nơi này gọi là cái đền Mương Sìn, nhưng mà Khoai nghĩ là dùng cái từ là di tích lịch sử hoặc là cái công viên lịch sử thì sẽ đúng hơn.
Tại vì cái ngôi đền chỉ là một phần của cái khu này thôi, ở cái trung tâm chính giữa đó. Chứ thật ra cái khu này là bao gồm cả cái thành Quách bao quanh, rồi bao gồm cả một cái vùng rộng lớn và cả những cái câu chuyện lịch sử bên cạnh đó nữa. Diện tích của chỗ này là khoảng 800m x 1500m, là nguyên cái thành lớn bao quanh hồi nãy mà mọi người thấy lúc mà cái cổng soát vé đó. Và hồi xưa nó giống như là một cái tiền trạm ở phía Tây khi mà cái đế chế Khmer người ta hùng mạnh vào thế kỷ 12, 13. Sau khi mà cái thời kỳ mà đền Angkor Wat được xây dựng á, cái vùng phía Tây này hồi cái thời mà trước thế kỷ thứ 11 á, là chưa có thuộc về người Thái mà cũng chưa thuộc về người Khmer luôn mọi người. Nó chỉ là một cái vùng đất mà rất là nhiều người giao thương người ta đi qua lại ở đây, và vùng đất của những người dân bản địa ở nơi này. Và sau đó khi mà người dân Khmer người ta bắt đầu người ta mở rộng lãnh thổ về phía Tây thì người ta chọn cái nơi này là cái nơi xây dựng cái thành phố Mương Sìn. Vì sao Khoai gọi là thành phố? Vì nó có cấu trúc của cả một cái nơi mà có thể dành cho mục đích giao thương nè, rồi có quân sự nè, và có cả người dân sinh sống ở trong cái khu vực này. Vì nơi đây chính là cái con đường huyết mạch của những cái thương nhân người Ấn Độ, người Ba Tư. Người ta có thể đi qua cái eo biển Malacca là cái khu mà Singapore, Malaysia đó, nhưng mà cái chỗ đó nhiều cướp biển và đi đường vòng rất là xa bằng tàu thuyền. Thì người ta chọn đi bằng cái con đường bộ ở đây. Và đường bộ chính là đi qua cái đèo Ba Chùa là giáp với lại Myanmar ở phía này. Băng qua cái đèo đó và người ta xuống cái dòng sông Khoai Noi ở đây, là dòng sông bên cạnh cái di tích Mương Sìn này. Là người ta xuôi cái dòng sông đó, người ta về Chao Phraya, người ta về tiếp cận được với Đông Nam Á. Và vì đó là cái tuyến đường huyết mạch ở trên bộ để tránh cái eo biển Malacca, nên là người Khmer người ta mới chọn cái chỗ này để xây dựng cái công trình này, xây dựng cái thành phố này để nhằm mục đích là thu thuế, kiểm soát cái con đường giao thương đó. Và đây chính là cái ngôi đền trung tâm chúng ta đã tới được. Nên mọi người sẽ nhìn thấy đó là những cái công trình được xây bằng đá ong, những cái tảng đá vuông vức và chất xếp chồng lên nhau. Đây là kiến trúc rất đặc trưng trong kiến trúc của người Khmer cái thời mà Angkor Wat. Công trình mà mình đang nhìn thấy cũng được xây dựng bằng đá ong. Thì đố mọi người vì sao mà người ta lại sử dụng vật liệu đá ong này mà không phải là đá sa thạch giống như công trình Angkor Wat? Khoai sẽ trả lời câu đố này sau khoảng vài phút nữa. Giờ chúng ta đã tới được cái ngôi đền trung tâm, mình sẽ đi vô trong để mà tham quan nha. Đây cũng chính là một trong những cái di tích lịch sử ở Thái Lan mà được công nhận là thành công nhất trong cái việc mà trùng tu, bảo tồn và không can thiệp quá nhiều vào cái hiện trạng. Nên là mọi người sẽ nhìn thấy cái công trình nó vẫn còn được giữ một cách rất là nguyên bản giữa cái rừng thưa tự nhiên. Và cảm giác giống như là mình đang đến một cái nơi, một cái di tích mà không có bị xâm lấn nhiều bởi cái sự phục dựng bằng những cái vật liệu hiện đại của con người. Và như hồi nãy Khoai có chia sẻ đó, ngôi đền trung tâm này nó sẽ hướng về phía đông. Và thường những cái công trình lớn, những cái công trình mà liên quan tới tôn giáo lớn như vậy của người Khmer thì người ta thường sẽ xây theo trục đông tây. Vì hướng đông chính là hướng của sự sinh sôi nảy nở. Ở trên đây mình được đi lên không ta? Nhưng mà không có thấy bảng cấm. Thì Khoai nghĩ chắc là mình đi lên được để mà tham quan ở phía trong. Cách mà xây dựng công trình này có cái mối liên hệ rất là mật thiết với Angkor Wat. Nếu mà nói Angkor Wat là trái tim của cái đế chế Angkor cái thời xưa đó, thì cái công trình này giống như là một cái cánh tay nối dài cái vùng biên ải phía Tây. Nhưng mà vì sao mọi người sẽ nhìn thấy nè, những cái cách xây dựng, cái điêu khắc á, nó lại không giống Angkor Wat. Mình quay lại cái hồi nãy mà Khoai nói luôn là vì Angkor Wat người ta sử dụng đá sa thạch. Thì khi mà đá sa thạch á, các nghệ nhân người ta có thể điêu khắc chạm trổ rất là dễ dàng lên trên đá sa thạch. Nhưng mà đá tổ ong thì khác. Cái đá tổ ong này nó mềm hơn và mình chạm trổ nó bể hết là nó không có thành hình được. Đây là người ta chọn một cái cách xây dựng khác, là người ta dùng cái đá tổ ong này người ta chất chồng lên nhau giống như hiện tại mình đang nhìn thấy. Và người ta phủ một cái lớp, mình có thể gọi nôm na là một cái lớp thạch cao bên ngoài, một cái lớp vật liệu thạch cao bên ngoài, rồi người ta điêu khắc lên cái vật liệu đó. Nhưng mà theo thời gian thì cái vật liệu đó đã bị trôi mất hết rồi mọi người, nó không còn nhìn thấy nữa, thì mình chỉ còn thể nhìn thấy được những cái khối đá tổ ong thôi. Và vì sao lại sử dụng đá tổ ong mà không dùng sa thạch? Đơn giản là vì xung quanh đây không có cái mỏ đá sa thạch đủ lớn để mà có thể xây dựng cho công trình này. Chứ nếu có thì Khoan nghĩ là chắc là cái người xưa, cái thời Bayon đó, người ta cũng sẽ sử dụng đá sa thạch để mà xây dựng thôi.
Wow. Ở phía trong đây mọi người sẽ nhìn thấy có một bức tượng ở ngay trung tâm của ngôi đền. Mình sẽ cùng nhau đi thẳng về phía đó. Phía hai bên này rất là đối xứng với nhau. Có những cái căn phòng nhỏ. Và mọi người sẽ thấy ở phía trên bức tường mà hồi nãy Khoai nói đó, người ta có phủ một cái lớp vữa bên ngoài, một cái lớp giống như thạch cao vậy đó, và người ta điêu khắc lên lớp này. Mà theo thời gian thì cái lớp này nó cũng bắt đầu bong ra hết rồi, nên là mình chỉ nhìn thấy được những cái dấu tích ở lại thôi. Hai bên rất là đối xứng. Ở bên đây có một căn phòng thì bên đây cũng sẽ như vậy. Rồi mình sẽ đi tiếp nha. Và kia chính là cái kiến trúc hình tháp rất là quen thuộc trong kiến trúc thời Angkor. Tất nhiên cái công trình này là xây sau cái thời Angkor. Và tới cái đoạn này thì mình sẽ không được bước lên mọi người. Ở đây có một cái bảng ghi chú là mình chỉ được đứng ở phía này thôi, không có được bước lên trên đó nữa. Nên là Khoai sẽ đứng đây và nhìn thẳng về cái phần trung tâm của ngôi đền. Và đây mọi người sẽ nhìn thấy bức tượng đứng ngay chính giữa, và khi mà ánh sáng rọi vô á, thì mình cảm giác rất là có một cái sự linh thiêng và có một cái cảm giác lạ lắm mọi người. Và bức tượng ở trung tâm này thì đó là bức tượng của một vị Phật rất là quen thuộc với người Việt Nam mình, đó là Quan Thế Âm Bồ Tát, hay còn gọi là Quán Thế Âm Bồ Tát. Mọi người sẽ nhìn thấy bức tượng đang có 8 cánh tay, nhưng mà đã theo thời gian thì đã bị gãy rồi. Và tượng này chỉ là tượng phục dựng thôi mọi người. Cái bức tượng gốc á, đã được đem về bảo tàng ở Bangkok để mà lưu trữ. Tại vì người ta rất là một trong những cái di sản để ở đây thì rất là khó để bảo vệ khỏi những cái nạn trộm cắp bảo vật. Nên là mình đang nhìn đây là bức tượng phục dựng thôi. Và phía trên búi tóc của tượng Phật Quán Thế Âm mọi người sẽ nhìn thấy có một bức tượng Phật nhỏ. Đó là Phật A Di Đà. Là vì Phật A Di Đà giống như là một người thầy và một người dẫn đường cho Quán Thế Âm Bồ Tát vậy đó. Cho nên là người luôn coi trọng và đặt cái bức tượng của A Di Đà lên phía trên đầu của mình, giống như một cái sự coi trọng và một cái sự mong cái sự dẫn đường từ Phật A Di Đà. Và chính vì cái chi tiết này mà người ta có thể khẳng định được cái bức tượng ở trung tâm ngôi đền này chính là theo Phật giáo, chứ không phải là theo Hindu giáo giống như ở đền Angkor Wat. Đền Angkor Wat và ngôi đền mà mình đang đứng ở đây xây cách nhau đâu đó khoảng trên dưới 100 năm thôi. Nó không chính xác cái mốc thời gian, nhưng mà trong lịch sử mọi người, trên nhau có mấy chục năm, 100 năm, nó là một cái giai đoạn rất gần nhau. Nhưng mà nó lại có cái sự phân hóa rõ ràng trong cái niềm tin của người Khmer hồi xưa. Ở Angkor Wat, cái niềm tin đó khi mà xây dựng ngôi đền đó chính là Hindu giáo. Còn ở nơi đây chính là cái niềm tin ở Phật giáo, khi mọi người sẽ nhìn thấy được ở trung tâm của ngôi đền chính là bức tượng của Quán Thế Âm Bồ Tát. Nếu mà nhìn không kỹ thì chúng ta rất là dễ nhầm lẫn tượng Phật của Quan Thế Âm ở nơi đây với các cái tượng các vị thần ở trong đạo Hindu. Nhưng mà các vị thần này thì không có cái bức tượng ở trên búi tóc giống như trong hình tượng của Quan Thế Âm Bồ Tát trong đạo Phật. Và đây chính là cơ sở mà mọi người khẳng định bức tượng này chính là Quan Thế Âm Bồ Tát. Và bây giờ thì mời mọi người cùng Khoai, mình sẽ đến một công trình nằm cạnh cái ngôi đền này, cũng nằm sát bên dòng sông Khoai Noi. Và công trình đó được xây dựng từ thời tiền sử. Nó không có cùng một thời kỳ với ngôi đền này, nhưng mà nó cũng kể một câu chuyện đặc biệt. Đây là trung tâm ngôi đền, và đây là nguyên một cái tòa thành kiểm soát cái dòng chảy thương mại này. Và đây chính là nơi mà chúng ta nhìn thấy được cái ngôi mộ. Và dọc dòng sông này có nhiều cái ngôi mộ như vậy đã được khai quật và tìm thấy. Mùa này mùa mưa nên là rất là nhiều phù sa. Bây giờ thì người ta không còn coi cái tuyến đường này là tuyến đường huyết mạch nữa mọi người, nên là cũng không có tàu thuyền gì đi nữa. Mình chỉ có thể nhìn thấy được một cái con sông yên ắng thôi. Và cái chỗ này giống như là một cái cua, một góc cua của sông. Cái thành mà Mương Sừng nè mọi người ta xây ở bên này thì người ta kiểm soát nguyên cái khúc cua của con sông này luôn. Ai mà hàng hóa mà đi qua bên này thì phải có thể là cống nạp thuế này, hoặc là phải đóng một cái khoản phí nào đó. Và ở phía đây người ta có một cái công trình ở phía trên này. Ở trong công trình đó có 2 bộ xương mà người ta khai quật được ở chỗ này. Giờ mình sẽ lên đó coi luôn. Mọi người có thể nhìn thấy có những cái bộ xương.
Và những bộ xương này là từ thời tiền sử, thời đồ sắt luôn. Và bên cạnh những bộ xương có những cái vật dụng, những cái đồ vật mà người ta an táng chung với cái người mất á. Thì đó chính là những cái vật dụng có từ cái thời đồ sắt và từ cái thời khi mà Khoai tìm hiểu thì người ta nói là từ thời tiền sử luôn mọi người. Đây chỉ là một cái ngôi mộ táng mà người ta khảo cổ dọc cái con sông mà Khoai Noi này thôi mọi người. Cái sông Khoai Noi này là người ta tìm được tới 4-5 cái ngôi mộ giống như vậy. Và rất là nhiều những cái đồ vật mà người ta chôn theo người mất. Và nhờ những đồ vật đó người ta dễ dàng xác định được cái thời điểm mà những cái người mất này là thời kỳ đồ sắt. Đồ sắt có nghĩa là sau cả đồ đồng. Những cái đồ mà người ta chôn theo người mất ở đây đa phần là đồ đồng, nông cụ bằng đồng hoặc là có những cái trang sức. Nhưng mà cũng có một vài đồ trong đó làm bằng sắt. Sắt thì thường nó là kim loại khó kiểm soát, khó rèn giũa hơn là đồng, tại nó cứng hơn nữa. Người ta mới xác định được ở dọc dòng sông này đã có một cái cộng đồng cư dân sinh sống rất là lâu đời, rất là đông trước khi người Khmer đến đây, trước khi người Thái đến đây. Cho nên là khi mà mọi người tới đây thì mọi người nhìn thấy ngôi mộ này thì mình có thể hiểu được là cái vùng đất này thôi, sát bên nhau, hai cái di tích lịch sử và nó nói đến hai cái thời kỳ khác nhau của cái vùng đất này. Và đây khác. Nghe không? Mua mỗi bên một túi. Chuối ép ra xong người ta phơi khô mỏng ra, ăn dẻo dẻo. Ăn thử không? Thùng điều 35, ta 3 thùng lối. 32. 3 thùng lối. 3 thùng lối. Ta thùng điều 32. Thật nói tiếng Thái đi chứ. Thôi vậy mua chuối của bên đây đi, rồi bên đây mua cái này đi, mỗi cái. bên đây cô cũng có bán nè. Dạ cô bán mật ong. Dạ. Ở đây cô bán mật ong mọi người, với lại dạ. Mua mỗi cô một chút để mấy cô đừng có buồn. Dạ. 35, 35, 30, 40, 40 ปีนี้35 35. ก็เป็น Đúng rồi. 100 Em trả giá hay vậy? Trời ơi, 105 mà xu nó nửng rồi là 100 mới trả giá cô 5 đồng. มากแม่ค้าคิดไม่ทันเลยขอบคุณค่ะ Dạ, cảm ơnครับ. Dạ, bye bye cô. Dạ. Ơi, cô cũng nói bye bye giống mình đó nha. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi dọc theo dòng sông Khoai Noi mọi người. Và mình sẽ đến một cái cung đường gọi là cung đường sắt Tử Thần. Và đây chính là cái đường sắt. Mình sẽ đi dọc về phía bên kia. Khoai đố mọi người một câu đố nha. Vì sao cung đường sắt này được mang tên là cung đường sắt Tử Thần? Là vì nó nguy hiểm hay là vì một lý do nào khác? Và đây chính là cái nhà ga xe lửa Tham Ra Xây mọi người. Tiếng Thái Khoai đọc không đúng đâu, Khoai đang đọc theo cái phiên âm thôi. Còn tiếng Thái tên chính xác của nhà ga này là Tham Ra Xe. Thì mọi người có thể tới đây và mình có thể đi dạo dọc cái con đường sắt này. Ở đây có một cái bản đồ nhỏ nhỏ. Thì chúng ta đang đứng ở chỗ này, mình có thể đi dọc theo cái con đường sắt này. Ở đây có cái hang Grace. Đây là một cái hang động và cũng có tượng Phật. Và mọi người có thể đến đây đốt nhang. Và mình có thể đến đây ngắm được cái cua của dòng sông. Mà khách du lịch người ta hay tới đây để mà người ta trải nghiệm vậy đó. Cái cảm giác mà mình đang đi bộ trên cái con đường sắt nó hơi ghê ha. Giống như là mình có thể bị tàu chạy tới đụng bất cứ lúc nào. Và đó là điều mà Khoai không bao giờ khuyến khích nếu mà mình đi ở những cái nơi đường sắt mà kiểu như vậy đó mọi người. Nó rất là nguy hiểm. Nhưng mà ở đây có một cái là những cái con đường sắt này 2-3 tiếng mới có một cái chuyến tàu một lần. Nên là cái thời gian nó đủ để cho khách du lịch người ta có thể đi dạo ở trên đây. Đây, như chị này là một người hướng dẫn viên đang dẫn 2 vị khách Tây đến đây để tham quan cái đường tàu Tử Thần này. Chắc là cứ để mấy vị khách đi trước đi, mình đứng từ từ cũng được. Đố mọi người vì sao cái đường sắt này được gọi là đường sắt Tử Thần. Nghe cái chữ Tử Thần thì chắc chắn là mọi người cũng sẽ hình dung được nó
nó rất là thảm khốc, hoặc là nó là một cái nơi chết rất là nhiều người. Cái đường sắt này xây dựng vào năm 1942 tới năm 1943, và trong cái khoảng thời gian mười mấy tháng thi công đó có tới hơn 100.000 người đã bỏ mạng ở đây mọi người. Và cứ mỗi một cây số đường sắt ở đây thì đánh đổi bằng mạng sống của 250 người, khoảng bao nhiêu đó thôi. Và cái con đường sắt này được xây bởi quân Nhật. Quân Nhật thời đó họ muốn xây một cái tuyến đường nối Thái Lan và Myanmar, để giống như một cái tuyến đường giao thương. Từ cái tuyến đường đó họ có thể kiểm soát được Myanmar và kiểm soát được cả một cái cung đường giao thương từ Đông Á qua phía bên kia của bán đảo. Hình như là khách người ta đang đi ngược lại. Mình cứ đi ha mọi người. Khoai không khuyến khích mọi người đi trên một cái đường sắt giống như vậy nha, vì đây là cái đặc trưng của cái địa điểm du lịch này, và nó có một cách vận hành khác với những cái đường sắt khác. Và khi đi mình phải rất cẩn thận, tại vì cái nền đây bằng sắt nè, rất là trơn. Khoai đi mà Khoai cảm giác là cái giày của Khoai đang muốn trượt ra vậy đó. Và dọc đường người ta sẽ để những cái chỗ mà mình có thể đứng chờ, hoặc là khi mà có tàu sắp tới mình có thể nhảy ra đây để mình đứng. Và kia, mọi người có thể nhìn thấy đây là kết cấu của cả một cái hệ đường sắt sát núi này. Toàn bộ là chỉ có cái móng này là bằng bê tông này, xong là sẽ có những cái cột gỗ, dầm gỗ bằng cây làm cái bệ đỡ cho cái đường sắt này. Người ta gác những cái dầm sắt ra, rồi cứ ngay cái mép núi này chạy dọc dọc. Và đây chính là cái dòng sông Quai Noi, cái dòng sông mà hồi nãy mà mình đi cái công trình mà cái đền lịch sử hồi nãy á mọi người, thì nó cũng là cặp theo cái dòng sông này. Và như hồi nãy Khoa chia sẻ, cái dòng sông này chính là cái tuyến đường giao thương huyết mạch. Cái thời mà người ta ép những cái người tù binh hoặc là những người lao động khổ sai để mà xây dựng cái cung đường này mọi người, thì người Nhật người ta chỉ cho những người đó ăn một ngày là ăn gạo mốc, hoặc là cơm nấu từ gạo mốc, và một ít cá khô. Mà cá khô cũng không phải là cá khô mà tươi nữa, kiểu cá khô có thể bị ương hay bị mốc. Và chế độ ăn nó không có được đầy đủ dinh dưỡng, và cùng với cái công việc quá nặng nhọc như vậy, người ta có thể chết vì kiệt sức, chết vì bệnh dịch tả. Mà mọi người thấy con số tưởng tượng khủng khiếp á, hơn 100.000 người đã hy sinh, đã chết để làm nên cái cung đường này. Cho nên là đó là lý do mà người ta gọi đây là cung đường tử thần, hay gọi là cung đường chết chóc. Và bên cạnh cái cung đường sắt này chính là một cái hang động. Trong hang động này người ta có để tượng Phật, và mình có thể tới đây để mà bái lại, với lại mình có thể bỏ vô hòm công đức hay gì đó. Và chính hành động đi vô trong hang và đốt nhang cho tượng Phật này đã dẫn tới một điều mà Khoai không ngờ tới. Và có thể nói đây là một điều rất may mắn mà Khoai có được tại cái cung đường tử thần này. Ủa tàu tới hay sao vậy? Nghe tiếng tàu hả? Phải không vậy? Khoai nghe có cái tiếng âm thanh, Khoai nghĩ có thể là tàu. Wow. Wow. Rất là may mắn là mọi người, chúng ta đã nhìn thấy được cái khoảnh khắc tàu chạy qua, và rất nhiều khách đang ngồi trên tàu. Không biết sao chứ Khoai thấy Khoai tin vô cái chữ duyên ghê. Khoai thấy Khoai hên thiệt luôn á. Tại khi mà Khoai coi lịch tàu chạy á, thì trên mạng người ta để lịch á là còn tới 2-3 tiếng nữa mới tới lịch tàu. Thì ban đầu Khoai nghĩ là chắc là không coi được tàu chạy đâu. Ai về đâu, cuối cùng mình vẫn coi được tàu chạy, mà coi được ở một cái vị trí đứng rất đặc biệt nữa. Giờ chúng ta có thể an toàn để đi qua bên đây ngắm tàu. Khi mà tàu chạy qua cung đường này, mọi người sẽ thấy tàu chạy rất là chậm, chậm rãi. Giống như là ngang với vận tốc mình đi bộ, chạy bộ thôi mọi người.
Và đoàn tàu nhiều màu sắc ghê, mình cảm giác rất là dễ thương. Nhưng mà tính là mình hên thiệt á. Rồi, mình sẽ cùng nhau đi trong đây mua đồ ngày mai nấu đồ ăn sáng. Với lại nạp thêm một chút năng lượng trước khi tiếp tục. Rồi, đi mua sắm thôi. Trời ơi trời, sắp mưa tới rồi, chuyển mây điên khùi lùi rồi. Ê, mua thịt heo với lại giò heo mình nấu bánh canh ngày mai ngon á mọi người. Hấp dẫn quá à. Giá thịt ở đây thì đâu đó cỡ khoảng 100.000 tiền Việt Nam mình, 120 à. Dây dài luôn nha. Nhiều quá vậy. Cho nó có khi làm một cái dây đó là đủ rồi đó. Mình có dao không? Khoai với lại mấy đứa nhỏ đang đi mua đồ để mà sáng sớm mai mình nấu bánh canh ăn sáng mọi người. Tại cái chỗ mà Khoai ở có bếp á, nên là ghiền muốn nấu một cái gì đó ngon ngon. Thì thấy thịt heo hấp dẫn quá. Mua đồ ở đây là cũng tương tự ở Việt Nam, ở đây người ta bán mấy cái sợi bún nè. Ở đây bún khô nửa ký 35 bạc là cỡ 30.000 tiền Việt Nam mình, bịch bún khô bự như vậy. Mì một cái gói mì khô như vậy 35 bạc, 41 bạc. Gia vị nước mắm, đường, muối, bột ngọt đầy đủ hết. Còn đây có cái mắm, này là mắm để đâm gỏi đu đủ. Ở đâu rồi vậy? Bao nhiêu à? Thì mới lấy một cái túi hành tím 26 bạc mọi người. Mình sẽ lấy thêm bịch tỏi phi 30 bạc 100 gram mọi người. Lấy bịch hạt nêm hương heo 27. Bộ muối 18 bạc là cỡ 15.000 tiền Việt Nam thôi. Cái bịch này có 10 bạc à. Nói chung là gia vị ở đây cũng giá tương đương Việt Nam mình thôi mọi người, cũng không khác nhiều. Bột ngọt đây bịch nhỏ này người ta bán cỡ 20. Phải không? Phải tiêu không vậy? Sao tiêu gì màu hồng giống nước tăng lực quá vậy? Sao nó ướt Nè, pepper powder nè. Đây là tiêu nhưng mà nhìn cái chai, mọi người nhìn cái bên Thái người ta thiết kế bao bì rất là dễ thương không? Cái hũ này thì giống như là collagen, nhan sắc gì đó dành cho mấy chị uống để bồi dưỡng nhan sắc, nhưng mà nó màu hồng, nhưng mà thật ra trong đây là tiêu. Đó là tiêu của mọi người. Siêu thị này thì cũng có một cái quầy rau củ nhỏ nhỏ mọi người. Giá rau củ ở trong siêu thị này bán thì cũng sẽ hơi mắc một chút nha. Ví dụ như một cái bó hành lá nhỏ này chắc cỡ mấy chục gram, 70 gram, ta bán hình như là 25 bạc là cỡ 20 mấy ngàn tiền Việt Nam mình đó. Ném kim châm này thì nhìn nó rất là búp luôn, nó nhuyễn à, nó không có bị nở nhiều. Một bịch lớn này người ta bán có 32 bạc thôi, nửa ký. Không nên nấu chung hai củ. À, chưa gọt. Củ này có khuyến mãi nè, khuyến mãi có 20 bạc à, củ đó không có, 40 giảm còn 20. Đặc biệt ở bên Thái Lan có một loại thức uống rất nổi tiếng, và một cái điều đặc biệt nữa là Khoai đang là đại sứ thương hiệu của loại thức uống đó. Đố mọi người đó là gì? Để Khoai gợi ý nha. Đây là một loại thức uống có vị chua chua ngọt ngọt, rất là kích thích vị giác và tốt cho bụng của mình nữa. Ở Việt Nam mình á, thương hiệu này cũng rất là phổ biến và mọi người có thể mua được ở Việt Nam, và đặc biệt đi Thái Lan á là hầu như cửa hàng tiện lợi hay là siêu thị nào cũng sẽ có. Và đây chính là Betagen mọi người. Màu hồng này chắc là của Thùy rồi mọi người. Khoai sẽ uống cái màu nguyên bản này. 3 chai luôn đi, 4 chai luôn. Ồ, đây là loại có thêm protein. Tại vì siêu thị ở đây á mọi người, hôm bữa Khoai tới là 8 giờ rưỡi, 9 giờ là người ta bắt đầu đóng cửa rồi. Nên là trước khi đi ăn thì mình phải mua đồ để mình ngày mai mình nấu ăn sáng. Chứ nếu mà để tới tối nay ăn tối xong á rồi mới mua á, sợ không kịp. Thôi có để đá ở đây nữa. Thì mình để thịt ở đây, mình đi ăn tối về không sao hết. Còn Betagen này thì uống luôn bây giờ. Đưa cho Xuân một chai trước đi. Còn cái chai màu hồng này là hương dâu, đưa cho Thùy. Khoai uống chai hương nguyên bản. Một chai như vậy có tới thêm 15 gram đạm, 30 tỷ lệ khuẩn và không có thêm đường luôn nha. Và low fat nữa.
không bổ sung thêm đường không có nghĩa là nó không ngọt, nó vẫn ngọt. Nhưng mà cái đường này là cái đường không có năng lượng để giúp cho những cái người mà kiêng đường á có thể uống cái sản phẩm này dễ hơn. Thơm mùi dâu chua chua. Vị chua chua ngọt ngọt. Bình thường nếu mà mọi người uống trước bữa ăn cũng được, hay là ăn xong uống sau bữa ăn cũng được, bổ sung thêm lợi khuẩn. Nhưng mà đặc biệt ở đây nó có bổ sung thêm đạm nữa, nên là mình có thể coi như là một bữa phụ. Mình có thể uống giữa giờ, hay là đi du lịch mệt quá, tôi cần uống một cái gì đó chua chua ngọt ngọt mát mát mà còn bổ sung thêm protein, thì mọi người có thể thử Betagen Pro nha. Giờ thì Khoai sẽ đứng ở trước cái tiệm này nói chuyện hồi mọi người đi ra đi vô. Người ta chạy xe hơi ồn, mọi người thông cảm Khoai nha. Khoai chạy xe này lại xong rồi mình sẽ đi tiếp. Ở bên Thái mọi người hay có mấy cái chợ buổi chiều gì lắm, người ta họp chợ xong người ta bán đồ ăn vặt, thịt nướng rồi đó. Cái bà con cô bác sẽ đi xe bán tải ở đây bán đồ, rồi mình cũng sẽ đi xe ra đây để mà dừng lại mua đồ. Kiểu mấy cái chợ chiều nhỏ nhỏ dễ thương lắm. Hồi nãy thì Khoai nghĩ là chắc là mình sẽ không có đi vô chợ đâu, tại vì mình sẽ đi ăn buffet lẩu nướng. Nhưng mà tiệm buffet chưa có mở lắm, nên là Khoai nghĩ là mình cứ đi vô chợ mình lướt qua đi. Ở bên Thái có rất nhiều những cái chợ phiên như vậy, và đây cũng là một cái chợ phiên giống như vậy. Tại vì những cái xã mà mình đang đi á, là không có quá đông dân, nên là chợ người ta sẽ họp theo một vài ngày cố định trong tuần thôi. Và những cái người mà bán chợ này người ta sẽ thay phiên. Ngày hôm nay người ta bán chợ phiên của xã kia, rồi ngày hôm sau người ta bán chợ phiên của xã này. Người ta cứ có một cái xe tải bán tải vậy nè mọi người. Người ta chở tới những cái chợ người ta bán mỗi ngày vậy đó. Thùy nó đang lựa chôm chôm. Sawadee. Khoai gặp được chú này hôm qua ở chợ ở cái xã khác rồi, hôm nay lại gặp chú nữa. Chú bán trái cây. Mới gặp chú ngày hôm qua. Không được lựa. Chôm chôm là hốt đúng không? Việt Nam. Dạ Việt Nam. Ủa bao nhiêu tiền? 40 bạc cho 1 kg chôm chôm này mọi người, là khoảng 35.000 tiền Việt Nam. Sầu riêng ở đây là 140 bạc 1 kg. Sầu riêng cũng trái nhỏ thôi à. Sầu Thái, nhưng mà sầu này kiểu là sầu không có xuất khẩu được, mọi người nó méo méo vậy nè. Rồi, cảm ơnครับ. Dễ thương quá. Cái chợ của chúng ta này. Ở bên đây người ta bán mì tôm với hủ tiếu. Ngọt quá. Không. Cũng giống như chợ phiên ở Việt Nam mình thôi mọi người. Người ta bày sạp ra rồi người ta bán đủ thứ hết. Này xúc xích, rồi thịt cá viên, bò viên, lạp xưởng. Bên đây người ta bán cá, người ta ướp đá ở trong này. Cô kia có cu ma thông. Cái gì cu ma thông? Cái cô mặt có cu ma thông rồi. Xu nước kia là cô kia có cu ma thông nên phải đi theo. Có búp bê, con có em búp bê cô để ở ngay chỗ quầy của cô. Hay kìa. Trong chợ cũng không có quá nhiều món ăn đặc biệt, cho nên là Khoai quyết định là mình đi thẳng qua bên chỗ ăn buffet luôn. Xu nó mới lái xe qua bên chỗ buffet này mọi người. Đây chính là xe của chúng ta. Chỗ buffet là giáp ranh với chợ luôn. Mà đây, chợ phía bên này. Dễ thương quá. Đúng là kiểu núi rừng luôn mọi người. Cái bàn á, đây là cái ghế nè, làm từ mấy cái thân cây bự chảng. Ngồi chắc là nó sẽ không có thoải mái bằng cái ghế có đồ dựa kia, nhưng mà nhìn nó rất là giống như quê. Hay là ngồi cái này có cái đồ dựa kìa cho đỡ mỏi lưng. Tại cái này là ở cái khu mà nông thôn. Hello. Ủa cái này giống đồ trứng lẩu quá ta. Ăn lẩu với là ăn nướng bukata. Đây mọi người thấy cái quầy buffet cây nhà lá vườn nó dễ thương lắm. Có rau, có rong biển, có bắp, có nấm, có bún, xong rồi có đậu hũ. Trời, có hải sản nữa nè. Thịt thì người ta để sẵn trong tủ lạnh. Nói chung là cây nhà lá vườn thôi mọi người. Với giá cũng rẻ, kiểu có 179 bạc một người, cộng thêm nước nữa là khoảng hơn 200 bạc thôi. Tại cái này là ở cái khu mà nông thôn. Hello. Có gỏi cuốn đó nè. Có mấy cái món mà chấm mắm đó nè mọi người. Lỗ tai heo. Có cái nước mắm chua ngọt ở đây.
Nói chung là khoai thấy là với cỡ 150.000 thì Việt Nam mà như vậy là quá rẻ. Ồ, cũng ngon chứ bộ. Với cái, thì ủa cái này là mắm khác nữa hả? Hai này khác nhau này hả? muốn ăn thì gỡ ra hả? Người ta đậy lại để do sợ ruồi hay sao? Xong rồi đậy là do người ta thôi. Đây ngon quá vậy. Ăn đậu không? À, Ăn cái này luôn không? Ăn qua hơn chút ha. rồi. Mấy cái trái nhỏ nhìn chứ ngon hơn á. Có cá hộp nữa. Rồi ta đâm với là gia vị tỏi, ớt, ngò, hành tím. Xong rồi mắm để thành một cái loại nước chấm mà mình có thể dùng để chấm mắm ở đây. Đậy lại. Tại vì nó có mắm nên là sợ ruồi. Rồi ăn thôi. Bọc lại cẩn thận cho chủ quán. Nó hơi bị bất công cái chỗ bọc này một chút nhưng mà không sao. Cực quá hay sao? Thôi chắc được em. Ủa, một cái nắp mà chỉ còn bọc thêm cái này nữa. Ngon quá. Rồi, tay heo nhìn ngon quá à. Người nhìn đã không? Có bao tử nó hay gì kìa? Tay heo của em chứ không phải bao tử đâu. Cái kiểu mà lẩu nướng Mookata này thì Khoai thấy ở Kanchanaburi nhiều lắm. Hầu như đi tới cái xã nào Khoai cũng thấy có một cái tiệm buffet lẩu kiểu này. Người ta sẽ dọn một cái bếp than, có nhiều chỗ thì người ta sẽ có bếp ga. Rồi sau khi mà người ta dọn bếp than ra thì mình đi lấy thịt là vừa đó. Thịt mà để ăn nướng ở bên đây thì Khoai thấy người ta hay ăn với lại thịt heo, ba rọi heo nè, hoặc là nạc nọng heo, hoặc là lỗi vai heo. Lâu lâu cũng có mấy chỗ bán thịt bò, thịt gà nữa. Rồi bây giờ người ta để cái nồi nướng lên, xong rồi chế nước ở phía dưới. Cái này là dừa nướng ở trên, dừa lẩu ở dưới. Bà con cô bác mình thấy cái nước lẩu trong veo không? Nhưng mà thật ra người ta có nêm gia vị trong đó rồi. Thường thì mình sẽ lấy một cục mỡ mình chà xung quanh cái dĩ nướng cho nó đỡ dính. Nhưng mà nay Khoai nướng ba rọi trước á, nên là ba rọi nó cũng đã có mỡ sẵn rồi. Giống bò leo núi ở An Giang Việt Nam mình ghê. Hay là ở Tây Nguyên mọi người sẽ ăn một số cái quán lẩu mà lẩu xìn đạt, lẩu nước xìn đạt đó mọi người. Khoai không biết đọc cái từ đúng không? Lại lâu lắm rồi Khoai chưa có quay lại ăn. Thì cũng là cái kiểu dừa nướng, dừa lẩu giống như vậy. Nhưng mà cái món này có một cái mà Khoai không thích đó là thường mình nướng nó hay bị khét. Mà cái khét nó chảy xuống dưới cái nước lẩu của mình nè. Thì cái nước lẩu nó không còn ngon nữa. Thịt này không có ướp mọi người. Người ta có cái phiên bản thịt ướp nhưng mà Khoai thích không ướp hơn. Tại vì mình chấm cái sốt mà chua cay của người Thái nè, có một xíu riềng nên nó thơm mà đậm đà. Ngon mọi người, kích thích vị giác. Quán bình dân ở dưới quê, giá rất là rẻ. Ở ngoài nhìn vô thấy hơi ngại, tại mình cảm giác là bàn ghế người ta không có giống một cái quán buffet bình thường á. Nhưng mà khi ăn thì Khoai thấy cũng dễ thương, nêm nếm vừa phải, mà có cái không khí kiểu rất là đồng quê. Cái cà dài nhìn hấp dẫn nhất luôn nè. Thôi mình chấm vô kho quẹt. Cái này không phải kho quẹt mà kiểu một cái loại nước chấm chua ngọt mà có cá mòi ở trong. Rồi nghe mùi ớt cay, chua chua, cái ngọt ngọt, đậm cái vị cá mòi trong này nữa. Cá mòi hộp ba cô gái mọi người, xong người ta đâm với lại ớt, tỏi, gia vị với một xíu mắm nữa. Cái này ăn cơm ngon lắm. Nhạc lớn quá. Nhạc ở đây còn nhạc cái chỗ cái chợ mọi người. Hai âm thanh nó trộn với nhau, cái Khoai cảm giác Khoai sắp bị đậu quả nhập ma rồi. Đây cái loa bị chản đây. Và một cái đến từ cái loa của cái xe ngay chợ đây để Khoai ra Khoai giới thiệu. Đây có một cái loa. Ở bên Thái người ta rất là hay độ loa ở trong cái cửa xe. Mà loa này khủng khiếp lắm nha mọi người. Để mình ra mình quay cái quầy này, không biết người ta có la không nữa. Đây hoành tráng luôn. Ồ. Có người đang gọi điện thoại cái loa trên xe đó mọi người, nên nó tạm thời bị ngưng nhạc. Vì cái bữa ăn này quá nhiều âm thanh, quá nhiều nhạc xung quanh nên là chắc là Khoai lồng tiếng sơ sơ vậy thôi. Tối đó thì mình về mình ngủ sớm, rồi sáng thức dậy chuẩn bị trả phòng khách sạn. Mà trước khi trả phòng khách sạn thì Khoai sẽ giới thiệu cái chỗ ở của Khoai ở Kanchanaburi đợt này, bên cạnh con sông mà giữa khu rừng luôn. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Chào mừng mọi người tới với cái nhà mà Khoai ở mấy hôm nay ở bên Thái Lan. Sáng hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu
Khoai đang nấu nước ở đây để chuẩn bị trụng thịt để mà mình nấu bánh canh. Vì sao mà Khoai nấu bánh canh? Tại bữa bên Bangkok Khoai có mua được một cái bịch bánh canh người ta để như vậy. Hôm bữa là Khoai tính mua bún để mà Khoai ăn thôi, nhưng ai về đặt online á, cái đặt lộn thành bánh canh. Giờ mình có dư một cục bánh canh 1 kg ở đây. Thịt này mua siêu thị hồi chiều hôm qua, mọi người nhìn đã không? Mấy cái dân mỡ về là chắc là thịt mềm lắm nè. Với lại một cái dây sườn nữa. Trong lúc mà đợi nước sôi đi, Khoai sẽ giới thiệu mọi người sơ một cái vòng cái nhà mà Khoai đang ở. Đây là một cái nhà giống như nhà sàn. Đây nó có một cái lầu ở trên đây, mình có thể đi lên trên. Và điều quan trọng là xung quanh cái nhà này giống như một cái rừng cây mọi người. Mình có cái bàn ở đây, có một cái phòng ngủ trong này. Phòng ngủ này thì cũng rộng lắm, nhìn rất là dễ thương. Và cảm giác cái phòng nó rộng mà nó không có nhà vệ sinh ở trên này mọi người. Đó là lý do mà Khoai với là mấy đứa em ở 2 cái phòng ở dưới tầng trệt chứ không ở trên đây. Trên đây được cái này nó đẹp thôi, nhưng mà muốn đi vệ sinh phải đi vòng phía dưới mất công quá. Rồi. Nhưng mà đã thì có cảm giác mà chiều chiều mình ngồi đây ha. Cái xung quanh mình toàn là cây cối không. Ở đây chính là lý do mà Khoai nghĩ là Khoai thích cái căn nhà này. Mình có thể ngồi đây rồi mình ngắm cây cối xung quanh, rồi tiếng chim hót, tiếng gà gáy. Xa xa kia có một con sông nữa, rồi có một cái chòi nhỏ ngay sông. Cây này là cái cây lá bự bự này là cây giá tỵ hay sao á. Thường người ta hay xài cái lá của nó để mà làm thành mấy cái dĩa, mấy cái chén bằng cây á, bằng lá cây á, để mà thay cho mấy cái chén mút, mấy cái hộp xốp. Thì Khoai thấy cái cách làm này bên Thái Lan hay bên Ấn Độ rất là hay. Và đây là một cái loài cây rất đặc trưng và phổ biến ở Thái Lan. Và ở Việt Nam mình cũng có luôn mọi người. Bự lắm, đó là cây trúc. Mọi người có thể thấy nè, cái trái nó nè. Trái nó sẽ hơi sần sùi giống như là cái bộ não vậy đó. Nè, nó nhăn giống như là cái cái não của mình vậy đó. Nhưng mà nó thơm lắm. Cái lá của nó sẽ là lá đôi. Em phải bứt một lá nha. Lá nó sẽ là lá đôi vậy nè. Còn lá chanh của mình là lá đơn. Thì mình dò ra nó thơm. Trời, thơm nồng nàn luôn. Cái trái trúc cũng rất là thơm. Là nó nhiều the hơn, nhiều tinh dầu hơn trái chanh, mà nó ít nước hơn trái chanh. Thường người ta hay lấy cái lá trúc này để mà người ta nấu thơm dâm, nấu lẩu Thái mọi người. Nấu mấy cái súp mà chua mà thơm. Cái mùi nó đậm dữ lắm luôn. Mình có nguyên một cái khu rừng ở phía sau nhà. Trời đã thiệt luôn á. Này là cây me. Cây me cổ thụ luôn, bự chảng. Để Xu đứng ở đó đi, anh lại gần cây me này em thấy cây me bự không? Cái cây bự hơn người Khoai luôn. Rồi nguyên một cái khu rừng, gọi là khu rừng cũng không đúng nữa, kiểu Khoai vẫn thấy có những cái cây ăn trái trong cái khu rừng này. Hổm là ở đây được mấy ngày thì Khoai cũng nói là bữa nào mình ra đó mình tắm cái con sông đó. Cuối cùng chưa tắm luôn. Khoai Khoai mướn cái nhà này là vì lý do là cái nhà nằm giữa khu rừng, có nguyên con sông quá trời đẹp. Giá mà mướn cái nhà này có hơn 2.000 bạc, trên dưới 2.000 bạc tùy thời điểm mọi người. Là cỡ 1,7 triệu, 1,8 triệu tiền Việt Nam mình. Nước hôm nay chảy xiết lắm. Cái Khoai tính hả là mình tự nấu lẩu, cái mình ra đây mình ngồi ăn lẩu ha. Cái mình vừa ngồi ăn mình vừa ngắm sông nước bên kia. Cuối cùng ngày hôm nay là cái ngày mình trả phòng luôn mà chưa làm được điều đó. Quá trời chim luôn. Rồi nước sông nó trong veo. Rồi mà cái nhà có cái sông đã quá anh ơi. Đã thiệt á. Mà ở đây là dọc cái con sông này nha, có nhiều resort lắm. Xong rồi có luôn mấy cái chỗ mà người ta khu bảo tồn chăm sóc voi á. Thì người ta cho khách du lịch tắm voi nè, rồi dẫn voi đi chơi trong rừng các kiểu. Mà đợt này thì mình sẽ không có đi chăm sóc voi đâu. Mình sẽ đi chơi thôi. Phía bên đó mọi người sẽ thấy nguyên cái khu rừng luôn. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vô lại nhà để mà nấu tiếp bánh canh buổi sáng ngày hôm nay. Ở nhà này người ta có đầy đủ dụng cụ bếp, nhưng mà có một điều mà người ta không có là đũa mọi người. Nên là mình xài cái muỗng. Muỗng với đĩa là chính. Rồi. Trụng sơ cục thịt đi.
Thật ra người Thái người ta vẫn ăn đũa bình thường, nhưng mà không biết sao nhà này cô chủ nhà cô không có trang bị ở đây. Rồi có cả cái cối để đâm gỏi đu đủ xôm tầm. Trụng sơ thịt thôi, xong rồi Khoai sẽ nấu nhanh nhanh bánh canh. Vớt ra mọi người, xong rồi bỏ cái nước này đi, nấu cái nước mới. Cái nồi này nhỏ mà mọi người, Khoai nghĩ là phải nấu trong cái chảo này mới đã. Củ thịt bự quá, Khoai nghĩ là Khoai phải cắt nó làm hai mọi người. Bỏ củ cải trắng nha mọi người. Với lại cái đầu hành này nhà cũng không có đứa nào ăn hết nên Khoai bỏ vô, Khoai hầm chả thơm luôn. Hồi nãy Khoai nói là bánh canh đúng không, nhưng thật sự nó không phải bánh canh luôn mọi người. Để Khoai đổ ra cho mọi người coi chung Khoai nha. Mua online ở trên mạng, cái siêu thị người ta giao tới. Rồi đây, cái sợi nó giống như nè. Ôi chết rồi, nó bở, nó như bột gạo, nó không có dai nữa. Không phải, trời bỏ nó lạnh. Không phải đâu. Rồi cái này không biết có nấu bánh canh thôi, kệ không sao đâu mọi người. Mà cái nhà này người ta cũng không cho mình rổ luôn mọi người. Không có rổ nên là cái gì cũng bất tiện hết á. Mình bỏ vô tô rồi mình chắc nước bằng tay. Mọi người thấy cái bếp này á, cũng không có lớn lắm. Mà bà chủ ở đây người ta trang bị nguyên cái quạt bự chà bá lửa. Mạnh không? Mà sao nó ồn quá ha? Hù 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 luôn á. Ba cái bông luôn. Vô, mạnh lên. Cái quạt này không có dành cho người già và trẻ nhỏ, mà người nó nặng lắm. Như cái quạt công nghiệp mà mỗi lần xài là mát không? Đây, một luồng gió rất mát. Rồi khi mà mình xài cái quạt này trong nhà mình sẽ có thể thổi bay mọi thứ. Nêm theo linh cảm thôi mọi người. Coi nêm muối vô nè. Rồi. Không sao đâu. Đối với mọi người á, là mấy cái món hủ tiếu, bánh canh ở miền Tây á, hay có tỏi phi. Hay mua sẵn bịch tỏi phi trong siêu thị luôn. Hôm nay mình khai trương bịch tỏi phi luôn. Tỏi phi bên đây á, nó nhuyễn nhuyễn lắm, nó không có phải là kiểu còn hột hột đâu, nhuyễn nhừ bỏ vô cái thơm phức ha. Cái hồi nữa mình bỏ hành lá với miếng tiêu lên nữa ha, là thơm rồi ha. Thêm miếng đường nữa khoan nghĩ ngon á. Đây, nước mắm hình con mực. Để Khoai nếm thử coi cái nước mắm này nó có gì khác không. Nó cũng hơi hơi thoang thoảng mùi mực thôi. Mà nó cũng có mùi thoang thoảng giống mùi nước tương, mà cũng thoang thoảng giống mùi nước mắm. Khoai nghĩ là mình để an toàn mình nêm nước mắm đi. Đây, Khoai có mua cái chai nước mắm hôm qua trong siêu thị luôn. Miếng thôi mọi người, nhiều nước mắm nó cũng ngon, mà nước mắm thường Khoai nêm cuối cùng mà. Trời, giống cái bếp omakase quá à. Hôm nay chúng ta sẽ tới cái đầu bếp 5 sao. Đâu, chân dung đầu bếp 5 sao. 5 sao. 5 sao là 5 sao mới biết nấu đó. À, hay quá ta. Chị thầy hạ miếng hay quá. Ủa hay vậy ơi? Sao thấy hay không? Không, giờ em mới nghĩ ra đó. Cái miếng gì thả xong một cái là người ta phải. Em nghe 5 sao mới biết nấu hay. Hay quá, thì dĩ nhiên hài á. Ủa câu đó cũng sáng tạo mà. Sáng tạo mà. Thì đâu có nói gì đâu, ủa người ta khen mà. Cắt theo chiều nè. Sai rồi. Rồi á, đầu bếp 5 sao mà hỏi cắt thịt theo chiều nào. Rồi nhìn cái cục. Ê, đâu coi coi. Rồi, chiều đó đúng rồi. Hồi nãy cái chiều kia. Ôi, miếng thịt nó ngon quá vậy. Ngon quá, thơm nữa. Giả bộ. Ai là người luộc với trời. Rồi anh mới cắt ra mà mấy cái con gì nó bay vòng vòng rồi kìa. Con ruồi á. Cái con gì chút ép rồi. Mỏng đi, trời cái cục đó bự quá bà nội ơi. Bánh canh là phải mỏng mỏng ăn nó mới ngon. Đầu bếp 5 sao nấu mà. Rồi ngon quá, cái miếng thịt này đã mọi người. Ở bên Thái người ta thích ăn lõi nạc dai hoặc là thịt nạc nọng lắm.
Tại thịt đó nó mềm, ta hay nướng lên á. Mình đem về mình nấu bánh canh. Nắm kim châm vô, cho sôi lại cái mình bỏ cái bánh canh của mình, còn mình nêm hành lá vô nữa là xong. Nhiều hết, nhiều không vậy? Hết luôn đi. Coi chừng nước nha, đừng có lấy nước. Nhanh lắm mọi người, nó chỉ cần vô nước sôi lại ở trong này nè, mấy cái cọng ở dưới là nó bắt đầu nó dẻo ra ở trong lại. Nhưng mà lúc mà nó chưa nấu lên thì nó bở. Nhiều quá vậy? Kệ đi, ăn hết đây. Tiêu nữa. Rồi, xong. Giờ xong cái nồi bánh canh buổi sáng. Nguyên nồi bự luôn, cái này mà rớt nó bụp một cái nhịn ăn luôn á, công sức nãy giờ. Đây, một cái mâm tiệc giống nhà hàng mà có bông tulip nữa ha. Trang trí rồi ha, có tráng miệng bằng khóm. Nhìn hơi xấu xíu. Rồi mà mọi người ăn sáng với khoai nha. Múc đại đi. Trời ơi, sao múc cái muỗng của toàn thịt không à. Ai sẽ là người ăn tô này? Em. Giờ anh sẽ múc nấm cho em. Xin. Thôi được rồi. Tôi nghĩ là tôi sẽ bánh canh thì tôi nghĩ là tôi sẽ xài cái này rồi. Chỉ có cái này mới gấp ra được thôi. Hay quá nơi. Hay quá. Không dính gì hả? Nói chị chủ nhà cho mình xin đôi đũa được không? Hay quá. Rất là thật. Nó không còn nước luôn á. Thì bánh canh sệt luôn. Nó hút vô. Để cái ly chị qua kia đi. Ngon đúng không? Rồi chị chê. Nó dẻo mà nó thấm. Mà nó dai dai. Giờ bữa đi siêu thị mà thèm bánh canh chắc là Khoai cũng sẽ mua lại cái sợi này bên Thái để mà mình nấu bánh canh. Ăn xong buổi sáng, chúng ta sẽ cùng nhau lên xe và thẳng tiến tiếp về phía tây của Kanchanaburi. Kanchanaburi là một cái tỉnh rất rộng và Khoai sẽ đi thêm 1-2 tiếng về phía tây nữa. Và cũng chính tại nơi này, Su đã mất một thứ, khiến cho Su không thể tiếp tục chuyến đi. Mời bà con cô bác mình coi tiếp ở tập sau nha.